왼쪽이 음인이었고요. 오른쪽이 양인이에요. 에, 도표를 잠시만 다시 보여주실래요? 루엔 잠시만요. 선생님, 네네. 도표. 예. 거기 왼쪽이 오른쪽이 양이에요. 그래서 음에는 죄송합니다. 아니요. 음, 선생님 계속 잠깐 설명해 주고 파일을 어디 갔는지. 예. 어, 그러니까 왼쪽이 동그라미에서 왼쪽은 음인, 오른쪽은 양인이에요. 그래서 에, 음인의 특징, 양인의 특징을 짧게 이야기하고 8가지 체질을 설명하려고 합니다. 아, 베트남에서도 음양이라는 단어가 있잖아요. 그래서 에, 그때 설명했듯이 음인은 햇빛 에너지를 덜 받은 사람입니다. 조금 받은 사람. 양인은 햇볕 에너지를 많이 받은 사람이에요. 어, 계속 그냥 설명을 할까요? 네네, 계속 설명해 주세요. 그러면 목양 체질부터 설명을 해볼게요. 아, 여기 오늘 이혜은 씨 들어왔나요? 오늘 좀 다른 일 때문에 아, 이예은. 이혜은 씨. 이예은 씨가 목양이라는 체질의 사람이에요. 목부터요? 조금 더 위에, 더 위에. 예, 여기. 네. 그냥 여기 목양 체질 조금 더 내려주시면 될 것 같은데 됐어요, 지금. 자, 목양 체질은 우리 여러분들이 선생님 여기부터 좀 설명해 주셔야 되는 거예요. 여기 원도표 2에 네. 예, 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 음양 지금 다시 나왔네요. 아, 그래서 2주 전에 이야기했는데 뭐 많이 또 잊어버렸을 거예요. 잊어버리는 게 당연하다고 했죠. 그때 음양론 이야기했어요. 2500년 전에 동양에서 나왔던 이론이에요. 그래서 사람들이 다 똑같지가 않더라. 음인이 있고 양인이 있더라. 음인은 몸이 차가운 사람, 뱃속이 차가운 사람, 양인은 뱃속이 뜨거운 사람이에요. 그래서 대부분은 음인끼리 결혼하면 너무 서로 차갑고 양인끼리 결혼하면 너무 뜨거워요. 그래서 일반적으로는 음인과 양인이 만나는 거예요. 그래서 오늘 음인은 태음, 소음으로 나눌 수 있고 그 음은 또 나누면 목, 목양, 수음, 수양 이렇게 넷으로 나눌 수 있는데 오늘은 이렇게 바깥에 있는 8가지 체질을 설명하려고 하는 겁니다. Ừm, cái này người ta phân ra là âm với dương á các bạn, vì âm á là cái người mà ở trong, giống như là ở trong ruột á, ở bên trong á nó lạnh, còn cái người mà dương á là bên trong á chứ không phải ngoài nha, bên trong thì nó nóng, nên là thường kết hôn á là âm với dương nó thường là gặp nhau nhiều hơn nha. Hôm nay thì thầy sẽ giới thiệu cho mình về 8 cái thể trạng
mà ở cái vòng ngoài này các bạn, một một mộc thì có mộc âm mộc dương. Ờ, thổ, kim mộc thủy hỏa thổ đó, kim kim là có kim âm kim dương, mộc đối diện mộc mộc âm mộc dương, thủy thì thủy âm thủy dương, thổ thì thổ âm thổ dương. 예, 그래서 지난 시간에 배우자의 선택에 대해서 이야기를 많이 하긴 했어요. 즉, 아, 저는 여기서 보면 금양이란 체질의 사람인데, 에, 언제나 일반적으로는 반대쪽에 있는 사람을 좋아하게 돼 있다. 일반적일 때. 그래서 뭐, 아니면, 그걸 역풍이라고 잠깐 잘못했어요. 순풍이라고 표현을 해요. 이때 순풍이라는 말은 순하다는 뜻이에요. 바람이 순하다, 부드러운 바람. 그래서 관계가 편하다는 뜻이고, 무풍은 바람이 없다는 뜻이고, 역풍은 거꾸로 불어온다는 거지요. 아, 근데 이건 지난 시간에 좀 이야기했던 거니까 그냥 지나가고, 표리 구조라는 말도 좀 지난번에 이 여기 풍 이야기를 안 나섰습니다. 예. 그러면 조금만 더 내려줘 보세요. 조금만 아주. 예, 그만, 그림이 나오고, 아니, 그림이 나오게. 다시. 예, 조금 더 약간 한 칸만 더 올려주세요. 제가 도표를. 자, 일반적으로 지난 시간에 제가 설명한 게 부부가 만날 때 어떻게 만나느냐. 제가 금양이라고 했어요. 오른쪽에 하얀색으로 있는 게 금양이에요. 자, 일반적으로 만나는 것은 반대쪽에, 나하고 반대쪽에, 나한테 없는 걸 많이 갖고 있는 사람이 끌리게 돼 있다라는 거예요. 그래서 저는 금양이고, 우리 집 두 아들은 다 금양이에요. 그래서 반대쪽에 목양이 있어요. 목양은 저희 집의 둘째 며느리, 밑에 수음은 저희 집 사람, 그 위에 목음은 저희 첫째 며느리예요. 그러니까 이렇게 우리 집 남자 세 명은 다 금양인데 일반적으로 끌리는 사람들은 반대쪽에 있는 세 사람이라는 거예요. 그래서 이걸 순풍이라고 표현을 했어요. 순풍. Ừ. Xuân Phương là thuận ha, thuận, gió thuận ha, thuận, ví dụ như thầy là Kim Giang, thầy là Kim Giang thì gia đình thầy ba người là Kim Giang, còn ngược lại vợ của ba người trong gia đình thầy là nó ở phía bên này, là nó thuận. 아, 그리고 아, 이걸 팔체질을 창시한 권도원이라는 사람이 주장하는 거예요. 금양 입장에서 금음, 토음은 바로 옆에 있잖아요. 이건 아주 비슷한 사람들이에요. 금양 입장에서 토음, 금양, 금음은 아주 비슷한 사람. 그래서 이렇게 결혼하면 역풍이라고 했어요. 역풍. Ừ. Còn những người ví dụ như thầy là Kim Giang mà kết hôn với những người mà có cái tính cách gần giống mình á, thì gọi là giọt thuận, là gió ngược. 서로 똑똑해서 아니면 비슷해서 많이 싸울 수 있어요. 그게 지금 권도원 선생의 이야기고 또, 자, 안 한 게 뭐예요? 토음 옆에 토양하고 밑에 수양이 남아 있잖아요. 거기는 순풍도 아니고 역풍도 아니에요. 그래서 거기를 제가 생각할 때는 무풍이라고 생각해요. 무풍. Nên là ví dụ như những người mà ở cái giống nhau này nè, kết hôn với nhau, vì những cái người ở cái đoạn này là họ rất là thông minh nên là dễ cãi nhau ha. Còn với những người mà như vậy á thì nó cũng không phải là xuân phung, cũng không phải là giọt phung, mà là mưa 예. phung, không có 아, gió. Đó là do cái người 아니, sáng lập. 소양이 아니고 밑에 수양.
금음 옆에 검은색 수양. Ai 수영 nhá. 예. 그러니까 다시 한번 해볼게요. 금양 입장에서 반대쪽에 있는 세 개가 순풍. Cái này là Xuân Phung nha các bạn, Xuân Phung. 예. 그리고 금양 입장에서 양쪽에 있는 거. Cái này 토음, là 금음. 자, 이렇게 결혼하는 게 역풍. Dọc Phung. 예. 그리고 빠진 게 오른쪽에 토양과 수양이 빠져 있잖아요. 예. 수영. 그건 바람이 없다. 무풍이라고 볼 수 있다는 거예요. À, còn hai cái mình tính ở ngoài hai cái còn lại nè là Mu Phung. 음. 자, 그런데 이 팔체질 창시자인 권도원 선생이 뭐라고 했냐면, 이렇게 반대 체질하고 결혼하는 걸 순풍인데, 순풍으로 결혼하면 남자가 언제나 빨리 집에 오려고 한대요. Ừ. 행복만을 추구한다는 거예요. 왜? 부인 옆에 있으면 냄새가 좋아. Ừ. Cái Xuân Phung á là kết hôn, ví dụ như vậy nè, kết hôn với người vậy á là gọi là Xuân Phung, mà Xuân Phung á là chồng đi ra ngoài á là rất là muốn mau về nhà. Tại vì sao? Tại vì mùi cơ thể á, nó thu hút, nên là người ta đi ra ngoài mau về nhà. 예. 그런데 가끔 이렇게 역풍으로 결혼하는 경우가 있어요. 역풍. Nhưng 즉, mà có những trường hợp là kết hôn gọi là dọc phun á, ngược á, gió ngược á. 예. 그런데 여러분 혹시 그리스의 소크라테스라는 사람 우리 들어봤지요? Đây. 소크라테스는 굉장히 유명한 철학자고 성인인데 소크라테스 부인에 대해서는 말이 없어요. Có một nhà triết học mà cổ đại Hy Lạp là Socrates á, rất là nổi tiếng luôn, nhưng mà không có ông ấy không có nói nhiều về vợ. 소크라테스가 뛰어난 사람인데 바보 같은 여자하고 결혼했을까요? 그러지 않았겠지요. 아주 똑똑한 여자하고 결혼했을 거예요. Ừm, ông ấy chắc chắn là sẽ không có lấy một người vợ ngu ngốc đúng không, mà vợ của ông ấy rất là thông minh. 그런데 이렇게 역풍하고 결혼을 하면 에, 냄새가 좋지 않아서 남자 입장에서 이야기해 보면 남자가 집에 늦게 들어오는 일이 많다고 해요. Nó trường hợp mà giọt phun á, là người đàn ông cái mùi á, cái mùi cơ thể nó không có thu hút, nên là thường là người đàn ông sẽ về nhà trễ, không thích về nhà. 그래서 집에만 빨리 오지 않고 바깥에서 뭔가를 많이 하는 거예요. 즉, 국가를 위해서나 사회를 위해서 뭔가 큰 일을 하는 사람들은 이렇게 역풍으로 결혼하는 사람이 많이 있대요. Ừ, là họ không có muốn về nhà, họ muốn làm cái này cái kia, bận rộn với công việc xã hội, công việc nhà nước. Ờ, thì do đó nên là những cái trường hợp mà kết hôn dục phung là như vậy. 예. 어, 그런데 제가 지난 시간에도 말했지만 제가 보니까 예를 들면 목양이란 체질이 목음수음하고 결혼하는 일은 거의 없다. Ok. 예를 들면 그러니까 음인이 옆에 있는 사람들하고 결혼하는 일은 거의 없어요. Ờ, theo cái quan sát của thầy thì thầy thấy là cái người mà một dân á là sẽ ít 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 có trường hợp là kết hôn với một hoặc là suum, hai hai cái người ở cái bên. 예. 예외적으로 토양이 토양 체질이 모금하고 결혼하는 일은 아주 많이 있고 Nhưng mà người thôi gian á, thì kết hôn với người một trường hợp này rất là nhiều. 또 이 토음 체질이
금체질하고 결혼하는 일이 아주 많이 있어요. Thô thì thường là kết hôn với Kim. 금양, 금음. 금양이 훨씬 많고 금음도 있고. Ừ. 자, 이건 전부 다 보세요. 양인들의 모습이죠. 음인들은 서로 역풍으로 결혼한 일이 잘 없다는 거예요. 양인들은 많이 있고. 어, 다시 어떻게 한다고요? 예를 들면 거의 예외적으로 토양은 모금하고 결혼한 일이 많이 있다. 한말 하나. 네. 예. 두 번째, 토음이 토양하고 결혼하는 일은 거의 없고 금양, 금음하고 결혼하는 일은 굉장히 많다. Có nghĩa là dương á thì có cái thu văn có cái xu hướng là kết hôn nhiều với lại bồ gum, còn cái thu á là ít ít, không có kết hôn gần đây mà thường kết hôn như vậy. 음. 그게 지난 시간에 잠깐 이야기했지만 우리가 사람을 판단할 때, 사람을 좋아할 때 나한테 없는 걸 가지고 있는 사람이 매력적이기도 하지만 또 다른 관점 하나는 사람이 타인을, 다른 사람을 배려를 잘하는 사람, 착한 사람을 좋아하는 경우도 있고 또 한 사람은 똑똑한 사람을 좋아하는 경우도 있어요. 자, 세 가지예요, 다시. 일반적으로는 나한테 없는 걸 갖고 있는 사람이 매력적이고 1번. 자, 2번은 착한 사람을 좋아하는 경우가 있어요. 착한 사람. 다른 사람을 많이 생각하고 착한 사람. 세 번째는 똑똑한 사람을 좋아하는 경우가 있어요. Khi mà mình chọn một ai đó đó các bạn thì mình có ba kiểu, kiểu mình thích á. Ví dụ như là thứ nhất là mình thích cái người mà họ có cái điều mà mình không có, họ cảm thấy rất là thu hút bởi cái người đó. Cái thứ hai là cái người mà họ hiền lành, hiền lành, họ biết quan tâm đến người khác. Còn cái thứ ba nữa là có những trường hợp là thích những cái người thông minh. 어, 자, 금양 입장에서 조선시대나 뭐 고려시대, 우리 베트남에서 옛날에는 부모들이 아마 결혼을 많이 시켰겠죠. 에, 한국에서도 조선시대에는 그렇게 많이 했어요. 본인들이 만나지 못하고 부모들이 이야기해서 자녀들을 결혼시키는 일이 많이 있었어요. 자, 그럴 때 직접 본인들이 만나지 않았기 때문에, 그 집은 얼굴이 뛰어나고, 머리가 똑똑하고, 돈이 있고, 이런 걸 가지고 결혼을 했겠죠. 소위 조건이에요, 조건. 그렇게 결혼하면 서로 끌리는 만남이 아니고 조건으로 만났기 때문에 금양 체질을 만날 수 있고, 금양 체질이 금음 체질도 만날 수 있고, 금양 체질이 수양도 만날 수 있어요. 그런데 지금은 두 사람이 만나서 서로 이야기를 해보고 연애를 하고 결혼하기 때문에 그렇게 역풍으로 결혼하는 일은 토체질과 금체질 결혼하는 거 말고는 잘 없어요. Ờm, Ngày xưa á, các bạn, ngày xưa thì mình kết hôn là do ba mẹ đặt để, đúng không ạ? Mình không có gặp trực tiếp, mình không có thu hút bởi cái người người đối diện, mà mình chỉ kết hôn dựa vào các cái điều kiện như giàu có, thông minh. Nên là có những trường hợp ví dụ như là đủ điều kiện rồi thì hai cái người này có thể là cùng là kim nhân kết hôn với nhau. Nhưng mà ngày nay thì chúng ta được tự do lựa chọn, tự do được gặp, thì ít, do đó nên là mình gặp cái người mà mình thu hút. và 역풍의 경우는 많이 없다는 거예요. 그렇지요. 왜요? 그런데 예외적으로 토체질하고 금체질 만나는 역풍은 아주 많고, 토양 체질이 모금 체질하고 만나는 역풍도 아주 많아요. Ngày nay thì 역풍 á, là trường hợp là thôi. 아니. 토양과 모금, 왼쪽에 있는 모금. 예.
아, 그렇게 결혼하는 일은 아주 많아요. 이건 이런 역풍이 많이 있는 건 여기는 역풍은 역풍이지만 음양으로 다른 역풍이잖아요. 한 사람은 음인, 한 사람은 양인이에요. 그런데 이 공통점은 두 체질 다 심장이 뜨거워서 굉장히 착한 사람들이에요. 그래서 사람을 볼 때, 아, 저 남자는, 저 여자는 굉장히 착하구나, 배려를 잘하는구나 해서 이 둘이 결혼하는 일이 아주 많다는 거예요. Trường hợp mà dọc phun mà kết hôn theo hướng dọc phun thì rất là ít, nhưng mà có những trường hợp ví dụ như là Thôi Giang và kết hôn với Bồ Cưng ấy là có xảy ra rất là nhiều. Và đặc điểm thứ nhất là có sự khác biệt là bên này là âm, bên này là dương, nên nó thu hút nhau. Nhưng mà hai người này được thu hút nhau bởi một cái yếu tố là hai người này á, trái tim rất là ấm áp nhân hậu, nên là thu hút nhau. Giống như nãy mình nói có ba yếu tố mà người ta thu hút nhau á, là không có cái mình, có cái mình không có, rồi mình hiền lành. Cái thứ ba là thông minh, thì hai cái người này là hút nhau bởi cái sự hiền lành, tốt bụng. 어, 그런데 제가 굉장히 많은 부부를 보는데 토음 체질이 토양하고 결혼하는 일은 한 건도 없었어요. Thầy thì qua cái trải nghiệm xem cho nhiều người thì không có cặp vợ chồng nào mà Thu Giang với Thu Âm kết hôn với nhau. 이게 역풍인데 이런 역풍은 없고 토음은 거의 모든 사람이 금양이나 금음하고 결혼해요. Cái giọt phun này là ít, không có xảy ra, nhưng mà Thu Âm á là có cái kết hôn với Cum Giang hoặc là Cum Âm là nhiều. 그래서 어, 이제 여러분들도 되게 결혼을 했으니까 자기 배우자가 어디에 있는지, 그리고 자기는 8개 중에서 어디 있는지를 알면, 아, 내 남편은, 내 부인은 이런 사람이구나. 나하고 이렇게 다르구나. 이렇게 비슷한 게 있구나라는 걸 이해하게 된다는 겁니다. Chúng ta đa số ở đây thì ai cũng đã kết hôn rồi đúng không ạ? Và khi mà mình hiểu được đặc điểm của vợ của chồng của mình á, thì đặc điểm của từng cái thể trạng á, thì mình có thể hiểu là tại sao chồng hoặc vợ mình làm như vậy. 그러면 밑으로 내려갈까요? 예. 네. 표리 구조, 그래서 여기 순풍, 무풍, 역풍을 했고, 근친이라는 단어는 뭐냐면, 제가 금양 체질이에요. 금양 체질이 금양 체질과 결혼하면, 금음 체질이 금음 체질하고 결혼하면, 수양 체질이 수양 체질하고 결혼하면 똑같은 사람끼리 결혼하는 거잖아요. 자, 그러면 선천적으로 장애를 가진 사람이 태어날 가능성이 높아져요. Ừm. Còn cái kinh chin á, là thường là những người cùng thể trạng kết hôn với nhau. Mà cùng thể trạng kết hôn với nhau ấy, thì thường là sẽ sinh ra em bé bị dị tật bẩm sinh. 그래서 여러분들이 서양에서 합스부르크 왕가라고 하는 말을 들어봤을 건데 그 왕가가 자기 근친을 많이 했어요. 친척들하고도 결혼을 많이 하고 사촌 뭐 이런 결혼을 많이 해서 후손들이 다 몸이 이상한 장애인들이 많이 태어나서 결국 그 왕가가 없어졌어요. Thầy nói cái có ở phương Tây có một cái gia đình hoàng gia đó là kết hôn trong dòng tộc, kết hôn với những người thân thiết với nhau ấy, nên là sinh con bị dị tật rất là nhiều. Nên sau đó là cái dòng tộc đó, cái dòng vương gia đó là không còn nữa. 예, 이게 이제 결혼 이야기고, 그 다음에 표리 구조의 개념이란 말은 뭐 조금 어려운 말인데, 이 도표, 그 다음에 나오는 걸 이해하려면 좀 알아야 되는데, 이게 표라는 말은 겉이란 뜻이에요. 표면 할 때 표고, 리는 속이에요. 그러니까 겉과 속의 구조라는 뜻이에요.
표리 구조란 말은 그 여러분 지난번에 5장 5부 이야기를 제가 했는데 기억나시나요? Tuần trước thầy nói cái purity á là trong ngoài các bạn. Purity kuju là biểu hiện ở bên trong và bên ngoài. 음, 이건 서양 의학에는 없는 개념이에요. 동양 의학에 있는 개념이에요. 자, 지난번에 이야기했는데 다시 한번 해볼게요. 5장 5부. 베트남에서는 6장 6부라고 하는지 제가 모르겠지만 한국에서는 6장 6부란 말도 쓰고 5장 6부란 말도 쓰고 5장 5부라고도 해요. 자, 5장은 어떤 특징이 있냐면 24시간 동안 단 한순간도 쉬지 않고 일하는 것을 5장이라고 해요. Mỗi quốc gia giống như Việt Nam thì mình nói là lục phủ ngũ tạng. Có Hàn Quốc thì nói là ngũ phủ ngũ tạng. Tạng là cái gì? U trang hay cho u trang? 예, U trang tạng là những cái cơ quan mà nó hoạt động mà không ngừng nghỉ suốt 24/24. 예. 어, 여기서는 지금 어떤 것이 5장이냐면 제일 앞에 쓰여 있는 거. 간이 5장이 하나고 심장, 췌장, 폐, 콩팥을 5장이라고 해요. Ví dụ như ở phía trước này các bạn, gan, tim, uh, 췌장이 옛날에는 비라고 했어요. 비장. 지금은 từ 췌장. phổi, thận là ngũ tạng. 이 5장은 여러분 만약에 심장이 한 5분, 1분 쉬어보세요. 그러면 어떻게 돼요? 심장 마비가 돼서 죽어요. 우리가 숨을 5분 안 쉬어보세요. 죽어요. 즉, 5장은 한순간도 쉬지 않고 일하는 걸 5장이라고 해요. 아주 아주 중요하지요. Ví dụ như tim của mình đó mà nó ngừng đập chừng vài phút thôi là mình bị đứng tim chết, đúng không ạ? Nên là ngũ tạng là những cái cơ quan mà nó hoạt động không ngừng nghỉ. 그렇지만 오부라는 것은 뭐냐면 우리가 음식을 먹었을 때 음식이 지나가면서 나중에 배설되는 곳까지 그 지나갈 때 작용하는 일하는 장부를 오부라고 해요. 음식이 지나갈 때. 자, 예를 들면 지금 우리가 뭘 먹으면 입에서 씹고 목을 통해서 내려가서 위로 가요. 그 위가 첫 번째 오부에 해당하는 곳이에요. Ừ. Ừm, Còn những gọi là ngũ phủ là những cái cơ quan mà nó xử lý thức ăn từ lúc mà nhập vào cho lúc xuất cho đến bài tiết ra. Ví dụ như là khi mình ăn vào miệng nó xuống cổ, nó xuống bao tử, thì bao tử là cái phủ đầu tiên. 예, 그러면, 쉬고 있던 위가 그때 막 일을 해요. 그래서 몇 시간 일을 하고, 그 다음에 소장으로 딱 음식물을 보내요. 그러면 그때 소장은, 너 왔어? 하고 이제 일을 하는데, 그때 간 옆에 담이라는 곳에서 즙을, 소화효소를 보내줘요. 그때 담이 일을 하고, 소장에서 막 일을 한 다음에 대장으로 보내고 어떤 건 방광으로도 보내고 어떤 건 간으로도 보내요. 이렇게 그 소장에서 음식물이 있다가 대장으로 내려가고 또 물은 방광으로 오고 거기에 있다가 배설되고 즉 이렇게 음식을 먹으면 그게 쭉 지나가는 통로에 있는 걸 오부라고 한다는 거예요. Ừ. Ví dụ như là nãy đi tới bao tử rồi đúng không? Xong rồi bao tử làm việc xong rồi xong cái nó đẩy xuống ruột non. Xuống ruột non xong rồi ngay chỗ sau đó nó đến đi từ từ xuống, rồi cái chỗ này nó có cái túi mật, nó sẽ tiết ra
cái chất để tiêu hóa thức ăn, xong sau đó nó đẩy xuống ruột già. Xuống ruột già xong thì cái nào mà không cần thiết thì nó sẽ đẩy ra bàng quang để mà bài tiết ra ngoài, còn cái nào mà dinh dưỡng cần thiết thì nó đưa vào gan. 그래서 오장이 아주 중요하고 오부는 상대적으로 덜 중요해요. 그래서 오부의 일부를 떼어내도 사람은 죽지 않아요. 예를 들면 담을 떼어내도 살고 위를 떼어내도 살고 방광을 떼어내도 살아요. Ờ, do đó nên là cái ngũ tạng á là nó quan trọng hơn cái ngũ phủ. Đúng rồi, cái ngũ phủ á, nó ít quan trọng hơn, nên ví dụ như là mình có thể cắt nó ra, cắt cái ngũ phủ ra thì vẫn có thể sống được. Ví dụ như là mình cắt cái túi mật ra, hay là mình cắt bao tử ra, hay là mình cắt cái đại tràng bàng quang ra thì vẫn có thể sống được. 자, 그런데 이 동양의학은 어떻게 이해를 하냐면 간하고 담이 한 세트다. 세트 영어예요. 한 세트로. 그 다음에 심장하고 소장도 한 세트라고 이해를 해요. 췌장 위 한 세트, 폐하고 대장이 한 세트, 콩팥과 방광이 한 세트로 이해를 하는 거예요. Do đó nên y học phương Đông ấy thì họ xem là một bộ bộ đôi đi kèm với nhau, là gan sẽ đi với lại mật, rồi gan cái này là mật, rồi tim sẽ đi với ruột non, một tập với ruột non. Cái này là tụy thì sẽ đi với bao tử, phổi với ruột già, và thận với lại bàng quang. 예. 어, 이게 서양과 다른 동양식의 이해해요. 그래서 담은 간이 강하면 담도 강하고 심장이 강하면 소장도 강하고 이렇게 한 세트니까 아, Do đó nên là nếu mà gan, mà người nào mà gan mạnh thì cái mật nó cũng mạnh, tim mạnh thì cái ruột non nó cũng sẽ mạnh. 그래서 이제부터 보게 될 여덟 체질이란 말이 뭐냐면 이 심장 소장만 제외하고 나머지 여덟 개 장부가 있어요. 심장 소장은 제외하고 나머지가 여덟 개예요. 여덟 개 중에 어떤 사람은 간이 강하고 어떤 사람은 담이 강하고 어떤 사람은 췌장이 제일 강하고 어떤 사람은 위가 제일 강하고 다 다르더라. 그래서 여덟 개 여덟 개 장부 중에 제일 뭐가 강하냐, 거기에 따라서 여덟 가지 사람으로 구별한다는 겁니다. Ừ. Và trừ cái tim với ruột non ra thì chúng ta còn lại 4 set, đúng không ạ? 4 set, và 4 set này nó là 8, vừa phủ và tạng. Thì dựa vào 8 cái phủ và tạng này sẽ chia ra 8 cái tạng người người. Ví dụ như là người nào mạnh về gan thì nó sẽ thuộc về cái nhóm tạng gì, còn người nào và nhà mạnh về mật thì nó gì, người nào mạnh tụy thì nó sẽ ra tạng gì. 자, 그래서 이제 여기까지가 뭐 쉽지는 않지만 일단 한번 에, 들어보셨으니까 여기 심장 소장은 왜 제외를 하냐면 사람이 36.5도를 유지해야 되는데 심장이 너무 뜨거우면 사람은 죽어요. 또 심장이 너무 차가워도 사람은 죽어요. 그래서 심장이 1번 제1번으로 갈 수 없어요. 심장은 언제나 2번, 3번, 4번 중에 있어요. 다섯 가지 중에 1번, 5번은 갈 수 없고 2번, 3번, 4번에만 올 수 있다. Ừ.
Tim với lại ruột non tại sao nó không đứng đầu được là vì cơ thể chúng ta luôn phải duy trì ở cái nhiệt độ là 36,5 độ, nhưng mà nếu mà tim mà nóng quá cũng không được mà lạnh quá cũng không được. Vì vậy nên là khi mà xếp thứ tự tim á, là mạnh á, cái độ mà mạnh á, là tim không bao giờ đứng ở vị trí số 1, mà mạnh nhất ví dụ như trong cơ thể của mình mạnh nhất á, thì sẽ là những cái bốn cái còn lại chứ không phải là tim nó luôn luôn đứng ở cái vị trí số số 2 số 3. 그래서 간이나 담이 강한 사람을 목체질이라고 해요. 목체질. 그리고 췌장이나 위가 강한 사람을 토체질, 폐나 대장이 강한 사람을 금체질, Ở trong 콩팥이나 방광이 강한 사람을 수체질이라고 해요. kia nên buộc 목, nhiều khi 토, nó thô 폐, 대장은 금, cơm 콩팥, 신장은 수. xương. 예. 자, 그래서 앞에 간이 강한 사람을 목양, 담이 강한 사람을 목음. Rồi. Bây giờ các bạn nhìn vào các bạn sẽ thấy là cái bộ này nè, ví dụ như người nào mà gan mạnh hoặc là mật mạnh thì nó thuộc nhóm là mộc. Dạ. Nếu mà mạnh gan thì là mộc. Kan apimen yang. 예, Ở phía trước là nếu mà gan mạnh thì là mộc dương, còn mà thận mật mạnh thì là mộc âm. Tương tự như vậy á, tùy với lại bao tử á, là nếu mà người nào mạnh hai cái này thì là thổ ha, nếu mà mạnh tụy thì là thổ dương, còn mạnh bao tử thì là thổ âm. Rồi với ruột già, phổi và ruột già thì là khum. Người nào mạnh phổi thì là mạnh phổi là cum giang, còn mạnh ruột già là mạnh thận với bàng quang. Nói chung là ở phía trước á là cái này là su ha, phía trước là dương còn phía sau là âm. Cái này các bạn nắm được chưa? 예. Tưởng 그래서, mạnh phổi là câm âm hả cô? 아, Mạnh phổi mạnh là cum giang. Câm chứ không phải là câm âm, em cứ nghĩ là phổi mạnh đó là câm âm, tại vì em thấy Pega cô cũng nói là 강하면 câm âm là cô với em là câm âm mà thường phổi mạnh. Tại em 폐가 cứ nhầm. 강하면 금음이라고 했었는데 폐가 강하다고 근데 왜 금음이에요? 잠깐요. 다시 한번 이야기해 보세요. Vậy, 그러니까 여기는 폐가 강하면 금양이라고 예, 했었는데 예, 아까 하연주 씨가 질문하는 게 예, 자기가 금음인데 예, 왜 폐가 강하다고 지난번에 설명해 주셨냐고요. 예. 왜냐하면 지금 이게 한 세트라고 했잖아요. 한 세트. 폐가 강하면 대장도 강해요. 간이 강하면 담도 강해요. 그게 한 세트예요. 근데, 아, 금량은 둘 중에 폐가 더 강하다고 말을 하고, 금음은 둘 다 강하지만 대장이 더 강하다고 말하는 거예요. Nghĩa là hai cái này đều mạnh hết, nhưng mà trong hai cái này thì có cái mạnh hơn. Ví dụ như là nếu mà phổi mạnh hơn xíu á, thì là cơm nhân, còn mà ruột ruột già mạnh hơn xíu á, là cơm như vậy thì em là cơm á, là do ruột già của em mạnh, phổi cũng mạnh nhưng mà ruột già mạnh hơn, nên là ăn nhiều mà không có mập á. 네, 알겠습니다. 예. 자, 그렇지만, 아, 화체질, 심장이 1번으로 가는 사람은 존재할 수 없기 때문에 화체질이 없어요. Bây giờ ở đây là kim mộc thủy hỏa thổ đúng không, nhưng mà không có hỏa, chỉ có mộc thổ kim thủy thôi, còn nếu mà hỏa là chỗ này, nếu mà có thì là hỏa là chỗ này, nhưng mà không có ai gọi là hỏa hết, tại vì cái tim với ruột non nó không có đứng ở số 1, nó không có mạnh nhất.
자, 그래서 이 동양의학은 자, 이렇게 여덟 가지가 강한 사람을 어떤 체질이라고 했는데 그게 강하다고 해서 무조건 좋은 게 아니고 중용, 균형을 맞춰야 되는데 너무 강해지면 병이 Ừ. 와요. Nhưng mà không phải là mạnh là tốt ha, mà mạnh quá cũng không tốt nha, mà phải duy trì ở cái mức độ là trung bình, cân bằng. 예를 들면 금체질들은 폐암으로 죽는 사람도 아주 많고 대장암으로 죽는 사람도 많아요. Ví dụ như có nhiều trường hợp những người mà mang cái thể trạng cúm giang cúm á, là có nhiều người chết vì bệnh phổi và bệnh ung thư phổi và ung thư đại tràng. 그래서 이 체질의 개념은 이렇게 뭐 어떤 장부가 강하게 태어난 사람은 그냥 가만히 있어도 그 장부는 강해요. 그래서 그건 놔두고 제일 약한 걸 이렇게 더 올려줘야 몸이 건강해진다는 개념이에요. 저, 루엔 선생님, 제일 마지막에 있는 도표 한 번만 다시, 제일 마지막에 이, 이 글 제일 마지막에 도표 하나 있어요. 네, 잠깐만요. Ờ, 그래서 잠깐만. Có nghĩa là khi mà mình ví dụ như mình phổi mạnh mà mình cứ lúc nào mình cũng đẩy cho nó mạnh lên thì nó sẽ dẫn đến bệnh, mà cơ thể của mình nó sẽ có một phần mạnh và phần yếu, do đó là chúng ta cũng phải điều tiết để mà nâng cái phần yếu lên thì nó mới cân bằng được, 이거죠? 예. 자, 여기 보시면 선이 이렇게 평평한 선이 있고 약간 기울어진 선이 있고 빨간색으로 점선이 있는데 우리는 누구나 중간에 있는 약간 진한 색으로 태어난다는 거예요. 중간에 있는 Ừm, 진한 색. 아니, 그거 말고, 아, 거기. 아니, 중간. 태어날 예, 때 그거. 예. 이거 태어날 예, 때요. 예, Ừ. 태어나요. 그래서, Mình sinh ra là mình như vậy nè, mình hơi nghiêng như vậy, 여기는 강한 거죠. 예, 예. Là mình sẽ có cái thế mạnh là mạnh cái này, nhưng mà nó sẽ có một phần yếu. 거기는 제일 약한 거. Ừm, 그래서 A에 아까 8개 중에서 뭐가 오느냐에 따라서 체질이 달라지는 거예요. ờ. Thì cái chỗ mạnh này nè là hồi nãy á, ai mà mạnh ở cái nào thì nó sẽ ra cái thể trạng của người đó như vậy. Ví dụ như có người mạnh về gan, thì nhờ nói gan với mật là mạnh, là mộc đúng không? Còn gan mật rồi đó, cái nào mạnh thì nó sẽ quy ra cái mình là thể trạng đó. 자, 그런데 우리가 평소에 아무거나 먹고, 뭐 그냥 생각 없이 먹고 살면 어떻게 되냐면 빨간색처럼 이렇게 기울어져요. Còn nếu mà mình ăn uống vô độ, mình đụng cái gì mình ăn cái đó đó, thì nó dần dần á, nó sẽ như như vậy, nó trở thành cái đường này nè. Cái thì mạnh quá, càng mạnh thì 예. mạnh lên, yếu thì càng yếu đi á. 그래서 처음에 만 쓰여 있는 그걸 밑에 보면 도표에 생리적 불균형이라고 적혀 있어요. 생리적 불균형. 그러니까 건강한 사람이 갖고 있는 불균형이란 뜻이에요. Ừ. Với cái đường bình này á, là nó gọi là cái này mạnh yếu là nó không có cân bằng đúng không ạ? Thì nó gọi là fluctuation, nghĩa là không có cân bằng. Nhưng mà nếu mà nó ở cái 여기요, ABCD 아니, 그거 말고 그 다음에 중간 검은색. 예, 이거요. 예, 그거. Ờ, khi 그, mà mình ở cái trạng thái như vậy á là mình không có cân bằng, nhưng mà không cân bằng khỏe, nhưng mà mình ăn uống vô độ riết rồi nó ra là không cân bằng, nhưng mà không cân bằng bệnh. Danny là về mặt sinh lý là còn là khỏe, còn này là đến bệnh lý. 예. 오장, 오부가 다 균형을 이루면 그건 죽은 거예요.
그래서 제일 밑에 평평한 건 균형이에요. Ừ. Còn 그래. nếu mà chúng ta ở cái trạng thái này là chúng ta chết. 그건 우리가 죽은 상태고, 여러분, 그 바람이 왜 부는가 알지요? 바람. 바람은 기압이 차이가 있어서 기압이 센 데서 약한 데로 차이가 있어서 바람이 부는 거예요. 그럴 때 에너지가 만들어지고 우리 몸도 오장오부가 균형을 이루면 죽은 거예요. 그게 기울어졌을 때 에너지가 생겨요. Ừm. Gió nó thổi đó các bạn là do cái sự chênh lệch về khí áp á. Do đó nên là nếu mà nó ở cái cân bằng thì nó không có gió, thì tương tự như vậy cơ thể của chúng ta để tạo ra energy, tạo ra năng lượng á, là nó phải có một cái gì đó không có cân bằng, chứ người nào mà bình an quá, cân bằng quá cũng không tốt à. 그러, 그런데 이게 너무 많이 기울어지면 빨간색 점선처럼 많이 기울어지면 병이 온다는 거예요. Còn nếu mà nó quá, gọi là như vậy á, cho chênh lệch nhiều quá thì cũng bệnh, sẽ là dẫn đến bệnh. 자, 그럴 때 어떤 사람은 A 다시에서 병이 오고 어떤 사람은 E 다시에서 병이 와요. 너무 강해서 병이 오기도 하고 너무 약해서 병이 오기도 해요. Có người thì cái gì đó nó quá mạnh nó cũng bệnh, có người thì cái gì đó nó quá yếu nó cũng bệnh. 그래서 우리는 언제나 이 중간에 있는 선이 A 다시 빨간색까지 안 가게 노력을 해야 돼요. 그래야 건강해요. do đó, 빨간색까지 가면 우리는 병이 오는 거예요. do đó nên là mình cần phải nỗ lực để duy trì cái trạng thái này càng nhiều càng tốt, còn nếu không không được để cho nó đến cái trạng thái như vậy ha. 자, 그래서 사자는 사자는 목체질이에요. 목체질. 즉 간이 너무 강해요. 사자는 A가 간이에요. 간. E가 폐예요. 사자 이야기하는 거예요. 그래서 사자는 뭘 먹냐면 폐에 좋은 것만 먹어요. 이에 제일 약한 것에 좋은 것만 먹어요. 그게 뭐냐면 고기예요. 그래서 사자는 육식, 고기를, 짐승을 잡아 먹어야 이가 밑으로 내려가지 않아요. 그게 Ừm, 체질 음식이라는 거예요. ừm. Ví dụ như con sư tử á, con sư tử là nó là nó là cái thể trạng là mọc, nó thể trạng là mọc. Mọc có nghĩa là cái gan cái mạnh nhưng mà cái phổi yếu, do đó nên nó phải ăn cái thức ăn gì mà nó làm cho tốt cho phổi, thì cái thức ăn tốt cho phổi đó là thịt. Nên nó là động vật ăn thịt, thì khi mà nó là động vật ăn thịt thì nó không có làm, nó không nó làm cho tốt mạnh cái phổi lên. 여러분 혹시 사자가 풀 먹는 거 봤어요? 사자가 풀을 먹는다는 말은 A를 저기 빨간색까지 올린다는 의미예요. 그러면 사자는 죽어버려요. Nếu mà sư tử mà nó ăn, mình đâu có thấy sư tử ăn lá đúng không bạn, ăn rau đúng không ạ? Mà nếu mà nó ăn rau là nó chết. 자, 그게 앞으로 이야기할 체질 음식이니까 여러분들이 지금은 젊어서 이게 A 다시까지 잘 안 갔어요. 지금 젊으니까 다 이겨낼 수 있어요. 그렇지만 아무렇게나 먹으면 A가 빨리 A 다시로 올라가서 병이 온다는 거예요. Chúng ta bây giờ còn trẻ nên mình ăn cái gì nó cũng tiêu hóa, nó cũng đi hết, nhưng mà mình ăn tùm lum mớ, không có sự chọn lọc á, thì nó sẽ nhanh lên, nó nhanh, cái mạnh thì mạnh quá, cái yếu thì yếu quá. 그래서 어떤 사람한테는 고기를 먹으면 건강해지고 어떤 사람은 고기를 먹으면 병이 오게 돼 있다는 거죠. Ừ. Nên là có người ờ, ăn cái này thì nó sẽ tốt, nhưng ăn thịt thì nó tốt, có người ăn thịt không tốt. Giống như Vũ Hạnh là phổi mạnh nên là ăn thịt nó sẽ làm cho phổi mạnh lên, nên là làm phổi mạnh lên thì nó dẫn đến là A này nè. Còn như Diệu Diệu là mọc, mọc á, là giống như sư tử á, là phải cho Diệu ăn thịt,
nên là Hạnh với lại Diệu đi ăn chung thì Hạnh sẽ ăn rau, còn Diệu sẽ ăn thịt, hiểu chưa của Hạnh? Dạ 그래서, em biết. 아이고, Dạ. 죄송합니다. 하세요. 네, 아니죠. 그 예를 들어서 하연주하고 이예은 같이 예, 예, 밥 맞아요. 먹으면 하연주는 그 야채만 먹고 그다음에 이예은은 고기만 먹고 그렇게 해야 된다고 그랬어요. 아, 그런데 우리가 진화라는 걸 겪으면서 아, 대부분 한 가지만을 먹기는 좀 어려워요. 아, Lại 그래서 nói là 무엇을 좀 lại, 많이 먹고 물을 좀 덜 먹고 하는 쪽으로 변했지요. nên nhưng mà trong cái quá trình tiến hóa thì mình cũng có thay đổi xíu, nên thầy cho Vũ Hạnh ăn tí xíu thịt, còn cho Diệu ăn thêm miếng rau. 아, 그래, 뭐 무슨 이야기를 하려고 했는데 제가 좀 잊어버렸는데 앞으로 여러분들이 어쨌든 아까 그 배우자는 되게 반대로 만난다고 했으니까 배우자는 고기를 먹어야 하는 사람이고 나는 고기를 안 먹어야 하는 사람일 경우도 많아요. Có nhiều 그래서 trường hợp các cặp vợ chồng á là chồng thì người thì phải ăn thịt nhiều, người thì không nên ăn thịt. 아마 여러분들이 자녀들을 낳아서 키워보면 어떤 애는 고기를 무척 좋아하고 어떤 애는 고기를 안 먹는 애들이 있을 거예요. 그게 다 체질이에요. Còn mình cũng vậy, có đứa nó thích ăn thịt, có đứa nó không thích ăn thịt. 음. 근데 요즘 애들은 다 고기를 좋아하는 것 같아요. 고기를 좋아하지만 그래서 어릴 때부터 비만이고 병이 생기는 애들이 아주 많아요. Ừ. Vì vậy nên là ăn thịt nhiều nên là nhiều đứa nó bị béo phì ngay từ khi còn nhỏ. 아마 처음 시간에 여러분들한테 자연에 있는 동물들은 병으로 죽지 않는다고 이야기를 했어요. 이유는 Ờ, 걔네들은 아무렇게나 먹지 않고 소는 풀만 먹고 사자는 고기만 먹기 때문에 병이 생길 일이 없다는 거예요. buổi đầu thầy thầy có nói là những cái con động vật trong tự nhiên á, là nó không có chết vì bệnh, vì ví dụ như là con gì ăn thịt thì nó ăn thịt, còn con gì ăn cỏ thì nó ăn cỏ. 우리는 뭐 그렇게 살 수는 없지만 에, 가능하면 내가 무엇을 많이 먹어야 더 건강한지를 알면 병이 잘 안 걸릴 수 있다. 그렇게 이야기를 하고 싶어요. Do đó nên thầy muốn nói là mình á, con người thì mình không thể nào mà mình ăn hoàn toàn được, đúng không? Mà mình có thể làm sao đó để mình cân đối, để mình biết được là mình là người nên ăn cái gì và không nên ăn cái gì, để mình hạn chế, mình cân đối. 뭐 이 이야기를 하다가 시간이 많이 돼서 8가지 체질은 다음 시간에 이야기를 해야 되겠습니다. 감사합니다. 그 아직까지는 발체질에 대해서. 근데 이게 기본적으로 잘 알고 있으면 나중에 들어갈 때 쉽게 이해할 수 있어요. 그렇죠. 예. 또, 누구나 또 자기가 누군지 궁금하실 테니까 질문을 가지고 오셔서 혹시 여기 뭐 질문을 어떻게 올려주시거나 아니면 루엔 선생님한테 질문을 하시든지 해서 질문이 많이 있어야 자기를 잘 이해할 수 있게 됩니다. có câu hỏi gì thì gửi nha các bạn. Thầy gửi cho cô để cô chuyển cho thầy. Mà nhìn Tú là biết hỏi em tên Trang gì. Nên nếu mà được mình đẩy chương trình lên cho nó xuyên suốt để để mau mau biết con Không, như thầy gửi sự tò mò, tạo sự quý hiếm. 자기 체질이 뭔지 좀 빨리 알고 싶다네요. 알겠습니다. 사실 뭐 제가 뭐 어느 부분 강하는 때 어느 부분 약하는 때 또 몰라요. 네. 간이나 심는 췌장이나 폐나 공phát 몰라요. 선생님 우리 어떻게 알아요?
그거 우리 다 알 수 없어요. 다 몰라요. 그걸 가지고 아는 게 아니고 성격, 우리 몸, 내가 뭘 잘 먹고 뭘 잘 못 먹고 기타 여러 가지를 가지고 판단해요. 네, 제가 보기에는 그 뚜씨가 고기를 먹어야 건강한 것 같아요. 지금 채식하고 있는데 예. 되게 약해 보여요. 그러니까 채식이 누구한테나 좋은 게 아니에요. 초식 동물, 풀을 먹는 말, 소, 양, 이런 동물들은 풀을 먹어야 건강하지만 사자, 호랑이, 얘들이 풀을 먹으면 죽어버려요. 그러니까, 에, 그걸 잘 모르면 나이하고 상관없이 굉장히 아파요. 아프고 병이 들어요. À, Giống như sư à. tử thì nó đâu có ăn rau đâu, bò thì nó có ăn thịt đâu, tự nhiên giờ bắt sư tử ăn rau. 아, 이렇게가 얘기해 들으니까 저희가 옛날에 친척에 한 분이 맨날 아프다 그랬거든요. 그래가지고 스님이 된다고 그래가지고 절에 가서 살거든요. 살아가 채식하니까 되게 건강하더라고. 음. 집에서 아버지 이 고기 장사했거든. 돼지고기 말 거기 맨날 먹고 아팠는 것 같아요. 이제 예, 생각해 보니까. 그게 절에 가서 채식하면 되게 건강하더라고. 예. 음. 그러니까 내가 누군지만 알면 뭐 건강하게 산다는 거죠. 즉, 계속 이야기하지만 자연에 있는 동물들한테는 특별히 약이 없어요. 의사도 없고. 그래도 걔들은 건강하게 살아요. 요즘 우리도, 의사 많이 수의 예? 요즘 동물 병원 많이 생겼어요. 왜냐하면 그 동물들은 다 집에서 키우기 때문이에요. 집에서 키우고 인간이 밥을 주기 때문에 이 개나 고양이는 먹이를 선택할 권리가 없어요. 그러니까 계속 아픈 거예요. Mấy cái bệnh viện thú y là tại vì do con người mình đem đem mấy cái con đó về nuôi cho ăn tùm lum nó bệnh, chứ các con trong mà tự nhiên thì nó không có bệnh. 네, 오늘 여기까지 하겠습니다. 예, 감사합니다. 2주 후에 다시 뵙겠습니다. 예, 자. 예. 다음에 네, 봐요. 감사합니다. 감사합니다.